Bây giờ tụi mình sẽ đi pick up gà. Có order gà Hàn Quốc. Có một hộp này gọi là gì? Cải, radish, củ cải. Tính hỏi anh Khoa, nãy order nó có hiện lên này nè, nhìn hấp dẫn tính order nhưng mà thôi, đang muốn giảm cân. Đây nè, thùng một bên là cay, một bên là tương không cay. Bị order 20 miếng là cỡ 33 đồng. Ăn đi, mời sơi. Vị chanh dây. Có đèn không có đèn thôi ba đi về ba đi về nè, bước hết ok. Sonic backpack. Sonic backpack luôn hả? Game on. No. Nhiều phoi dưới mức độ đó. Nút lên. Nó dính á. Nút mạnh. Vậy giật lên là nút ở dưới. Nham nhở.
falling to pieces in my room. Are you coming over? That's cool. I could use a little something to do. We could go outside, take a little ride if you want to. That's cool. I did what I was supposed to. There's nothing left for me to do. So now I'm poking out my head through open windows, 'cause that's what I feel like. Do it tonight. Waking up my brain, maybe you can do the same thing. You want me to say something, I come up with nothing. Maybe we can talk until we figure out a topic. Been so long in my... Caught up in my feelings. I've been waiting for something new to happen. And when it happens, I'll be dancing on the lawn when it happens. When it happens, I'll be dancing on the lawn when it happens. You want me to say something, I come up with nothing. Maybe we can talk until we figure out a topic. Been so long in my head, caught up in my feelings. I've been waiting for something new to happen. You want me to say something, I come up with nothing. Maybe we should talk until we figure out a topic. Been so long with... Không phải. Cái gì đây?
Hello mọi người. Hôm nay Bi đi sớm. Bình thường Bi làm 8 giờ nhưng mà hôm nay Bi đi vô làm 6 giờ. Tại vì mỗi tháng thì có một cái công ty nó sẽ tới đây, nó sẽ clean up cái phòng của Bi á. Mỗi tháng một lần nên là đi sớm để người ta vô sớm, rồi người ta làm sớm, người ta về sớm. 8 giờ hay 8 giờ rưỡi có patient, nhưng mà vô sớm vậy thì không có bị trễ việc mấy việc khác á. Nên là hôm nay Bi làm sớm nhưng mà cũng về đúng giờ. Hôm nay thì được 2 tiếng overtime. Ngồi ăn chơi được 2 tiếng overtime. Hồi nãy tính ghé McDonald's rồi nhưng mà ăn hoài nên là ăn mì. Tự nhiên một tháng có một ngày hôm nay là Bi ăn kiểu như ăn sớm, ăn sáng sớm. Bình thường ăn trễ. Bây giờ thì có một mình Bi ở đây. Tại vì mấy cái đứa kia nó bắt đầu làm từ 7 rưỡi hoặc là 8 giờ. Nó nè. Mấy cái chỗ đó là cho patient vô ngồi, xong rồi đo nè, đo nhiệt độ, huyết áp đi đây nè, xong rồi bác sĩ sẽ tới đây nói chuyện với patient, rồi ok thì trong kia thì Bi sẽ mix thuốc cho bệnh nhân. Đằng kia là cái parking, cái chỗ mà Bi đậu xe. Thường thì Bi đậu tới tầng 4 lần, nhưng mà hôm nay đậu dưới đất. Tại không có ai nên mình đậu. Bình thường thì nhân viên là phải đậu từ tầng 4 trở lên. Trong đây là cái phòng riêng, ai muốn vô thì vô, nhưng mà thường thì mấy người nào mà vô thuốc mà ở nguyên một ngày á, kiểu như 5-6 tiếng á, thì sẽ ở đây. Nhưng mà cũng tùy, có người thì người ta lại thích ngồi ở ngoài này cho nó thoáng. Hello mọi người. Bi vừa mới đi làm về. Bây giờ thì Bi sẽ chiên một cái trứng. Bi bỏ vô cái xôi mặn mà mẹ Bi làm á. Tiện mấy bữa nay thèm trứng dễ sợ. Không biết mắc trứng gì mà thèm trứng chiên. Mai vậy mà ngon.
Dầu ngọt này. Ngọt ngay.